Xin chào các bạn, khi các bạn khởi tạo mới một đối tượng trong Java thì thứ tự execute của các thành phần sẽ như sau. Đầu tiên là static block, tiếp theo nó sẽ execute đến việc khởi tạo các instant views hay là instant initializer block và cuối cùng nó sẽ là constructor. Ví dụ như mình có một cái class student được định nghĩa như sau. Nó có một cái static block, có hai cái instant view là name và age, một cái instant initializer và hai cái constructor, một cái constructor không có tham số và một constructor với tham số là name. Nếu bây giờ mình khởi tạo đối tượng student sử dụng cái constructor không có tham số thì thứ tự execute để khởi tạo cái đối tượng này sẽ như sau. Đầu tiên nó sẽ là static block, tiếp theo nó sẽ là các cái instant view hoặc là instant initializer. Thứ tự cho các instant view hay là instant initializer này nó sẽ phụ thuộc vào việc chúng ta định nghĩa chúng như thế nào trong tập tin Java này. Tiếp theo Java nó sẽ gọi đến các đoạn code trong cái constructor. Đầu tiên nó sẽ gọi tới constructor có tham số là name và cuối cùng sẽ là đoạn code bên dưới. Tại ví dụ này các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Đầu tiên là static block, tiếp theo là instant variable name, tiếp theo là instant initializer, instant variable age, constructor có tham số là name và cuối cùng là constructor không có tham số. Nếu các bạn đổi thứ tự của việc khai báo instant view là a lên trên thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Lúc này sau khi khởi tạo instant name nó sẽ khởi tạo instant a và tiếp theo là instant initializer. Nếu class của các bạn có extend từ một cái class khác thì thứ tự execute nó sẽ như sau. Đầu tiên sẽ là parent static block, tiếp theo sẽ là child static block, rồi mới đến parent instant block, tiếp theo sẽ là parent constructor và mới đến child instant block và cuối cùng là child constructor. Ví dụ mình có một cái class parent và một cái class child extend từ class parent. Trong class parent thì mình định nghĩa các static block và instant initializer. Trong class child thì mình cũng định nghĩa một cái static block và một cái instant initializer. Nếu bây giờ mình chạy ứng dụng này theo thứ tự execute thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Các static block sẽ được execute trước từ parent class cho đến child class. Sau đó thì tất cả những cái liên quan đến parent class nó sẽ được execute và cuối cùng mới là class child.